Thêm một lạng da luôn cho khách nha. Cô ăn chay 40 năm. Món cơm da gà này á, cô đã hoạt động 10 năm. Nhà cô thì ở trên lầu, cô làm hàng trên đó xong là cô câu dây xuống. Vì cái lẽ đó mà cô mới có cái biệt hiệu là cơm da gà thả dây. Cô là Lê Thị Phi Nga, năm nay là cô được 62 tuổi rồi. Cô mới bán là vào năm 2014. Lúc đó là cô đi bán dạo ở các cái trường học, với lại cô ra chợ đẩy dạo đi bán. Rồi một thời gian sau đó là sức khỏe cô không có, rồi địa phương mới giúp đỡ cho cô có một cái chỗ bán ổn định ngay dưới chân cầu thang để lôi nhà cô. Cơm da gà thả dây đó là cái nhân duyên. Khi mùa dịch đó là không có được bày ra bán. Nhà cô thì ở trên lầu. Rồi từ đó là cô làm hàng trên đó xong là cô câu dây xuống. Với lại thời gian sau làm đường ở dưới đây nè, cô thấy nó không có được hợp vệ sinh. Ra thôi cứ để trên nhà, mình làm rồi mình giao cho khách hàng cho nó an toàn hơn. Có người hướng dẫn cô để xài bồ đàm để mà nó không có ồn. Chứ mỗi lần la như thế lớn tiếng lắm. Cô ăn chay từ năm 1985, 40 năm của cô. Trước khi đó là cô bán cơm chiên Dương Châu. Cô được một người chị bạn nói cô đó là chiên món da gà bán thử xem, bỏ vô xem học sinh có thích không. Nếu mà bỏ vào á, không có chiên không nó lạc lắm. Ra cô mới tự sáng chế ra, cô cho thêm đường với nước mắm. Nghề phải dạy nghề, mình phải qua những cái mà nó hỏng rồi mình mới đúc kết được cái kinh nghiệm. Lúc đó là các cháu của cô đó nếm mùi vị cho cô, rồi mỗi đứa góp ý, rồi cô cứ thế theo cân lượng đó mà cô làm. Cô hửi cô có thể biết được là mặn hay là lạc. Đó là sở trường mà khi mà cô đưa lên là cô cảm nhận bằng cái ngửi của mình thôi. Trong cơm của cô thì là đầy đủ món ăn trong đó. Nó là gà xé chả lụa, hột vịt chiên, da gà giòn và gà xá xíu. Đó, kèm theo đặc vị nữa là nước sốt chan vào. Đặc biệt của món ăn đó là da gà chiên giòn cô sên nước mắm đường. Công đoạn là làm da gà giòn ha, quan trọng nhất là cái người chiên da gà. Họ phải chiên làm sao để khi mà cái miếng da nó chỉ còn là khô thôi. Cô là em của cô Nga. Cô chỉ là người chiên thôi. Trách nhiệm của cô là chỉ chiên cho nó giòn. Rồi 4 giờ là cô nổi lửa cô chiên. Cô đảo đến khi nào cái da nó giòn là nó sẽ sột sột liền. Nó khó ở cái phần da mỏng và da dày. Nhưng mà nó còn khó nữa là ngồi nóng quá người ta không chịu nổi. Đảo liên tục luôn. Về tối tới là tay phải ngâm muối, rất là mỏi. Con chiên da mỏng con sẽ không mở được lửa lớn. Nếu một chảo da dày thì con sẽ chiên tầm cỡ 1 tiếng, nhưng mà chảo da mỏng con chiên phải gần 2 tiếng. Rồi sau khi đó là cô mới qua cái công đoạn là nước mắm với đường. Cô khuấy tan vào rồi cô mới đổ qua bên cái chảo đó rồi cô sơ lên. Nếu mà khi chiên giòn thì sơ lên nó mới giòn. Nếu mà chiên mà nó không giòn á hả, khi đưa cái nước mắm đường vào là nó sẽ dai dai. Đó là cái công đoạn gắt nhất luôn. Còn tại sao mà khách hỏi cô á là không có cho rau củ, là vì nếu đưa vào hộp cơm thì nó sẽ làm cho mềm da. Giờ con thấy đường phố không vắng que luôn. Cô còn bán được là cô may mắn lắm rồi. Đôi lúc giá thành thì có những lúc đó là nó cũng khắt khe dữ lắm. Nhưng mà cô vẫn giữ nguyên một cái giá đó. Chứ không phải cần là bán cái số lượng ít mà là nhiều. Vì ai cũng là lao động hết mà. Đó, mình chủ yếu phục vụ cho người ta ăn ngon, ăn no. Đó, nhất là shipper nữa. Có những khách hàng người ta lại đây ăn mỗi ngày. Người ta không cần phải đi nấu cơm. Dạ em thấy ngon, thơm, nó không bị cái hôi dầu. Em ghé quán cũng được 5-6 lần rồi. Dạ đây là lần đầu tiên em ăn. Cái này này nó thấm vị. Thôi một chỗ khác, một số chỗ em ăn nó hơi lạc, nhưng mà ở đây thì được cái là nó thấm vị luôn. Không bị hôi dầu, một số chỗ em ăn rất là hôi dầu. Cô giờ cô lớn tuổi rồi, với lại chân tay cô gãy hết mấy lần. Ra khi cô cầm đồ á là nó rớt xuống. Nó yếu cơ á, lại dễ rớt, đổ bể lắm. Cô thì bây giờ lớn tuổi rồi, cô không có trực tiếp trong gian hàng nhiều.
Cái đứa mà con trai đó là nó đã ra ngay từ lúc còn nhỏ, là nó đã ra nó phụ cô biết nấu cơm đó ha. Lúc đó nó chỉ mới học lớp 6 thôi. Ba mẹ em mất từ lúc em còn nhỏ, mấy bác em là không có lập gia đình, mấy bác em là nuôi tụi em từ nhỏ đến lớn luôn. Bởi vậy làm gì làm tụi em cũng thương bác mình nhiều hơn. Hai vợ chồng em gái út của cô á mất thì để lại cho cô 3 đứa con. Trời ơi, có nhiều hôm mà cô làm á là 2 ngày cô chưa biết ngủ luôn. Nó bán cơm dạo ở trường mà, bán cho học sinh đó. Rồi còn lại cái cô đẩy ra chợ cô bán. Bởi vì bác em mặc dù là hơi khó khăn thiệt, lớn tuổi mà ăn chay trường mà bán nước nó không có vốn nhiều, nhưng mà vẫn cho tụi em ăn học đại học nè. Với lại bác em tôi muốn tụi em có tương lai, nên tôi nhất là đi con. Ra giờ nhà cô cũng hơi thoát khó rồi, không còn trong hộ nghèo, chỉ là hộ cận nghèo. Đối với cô á, giờ phút này á, là cô chỉ mong sao á, mấy cháu cô á, là biết có điểm dừng, sống tốt. Mưa vẫn hay mưa chờ đợi đến đầu. Làm sao em nhớ những vết tim đây. Xin hãy cho mưa qua miền đất rộng, để người phiêu lãng quên mình lãng rơi. Cuộc sống thì ai cũng phải có những cái khó khăn, nhưng mình cố gắng mình khắc phục rồi mình vươn lên. Còn giờ cô còn sức khỏe thì cô còn làm được thì cô cứ vẫn phục vụ. Niềm vui cuối cùng của cô là cô chỉ cầu mong có sức khỏe để cô còn tiếp tục cống hiến cho khách hàng, những khách hàng yêu chuộng cô. Shipper mà lại cô hay kêu là làm cho shipper ăn. Bởi vì shipper là người ta thích ăn cơm nhiều để lấy no mà. Ngoài cô lo cho gia đình cô, nếu mà khách hàng ủng hộ cô được nhiều, cô cũng sẽ đi để mà giúp đỡ cho những người khác hoàn cảnh họ khó khăn như cô khi trước. Ta không thể chọn được cho mình một nơi sanh ra đâu, nhưng mà mình có thể chọn được cho mình phong cách sống. Mình cứ sống vì mọi người thì mình sẽ ok. Bố Đó, có cái trộn nó lên. trộn lên như này á? Đúng rồi. Đâu sẽ qua thì cái việc chọn. Ồ lắm cô ạ. Vậy thì mình cố gắng lên, cố lên đúng không? Còn cho người ta quay chú quay lưng hoài. Quên. Nè mấy em đưa cho khách tôi hay hạ đứa nào vui. Cũng quay lên đúng không? Mình mở con gà ra. Anh ơi cho em xin quay một tí được không? Hôm nay đi ăn cơm gà cũng quay. Đấy, cho người con luôn. Đây là em có duyên lên hình rồi. Xin cho tôi như cơn ngủ. Dù em đưa em lên một lần, dù em vào lòng, đưa em vào đời một đời như đưa. Cho tôi xin em như gối mòn, cho tôi ôm em vào lòng, xin cho một lần cho đêm mặn nồng yêu thương cờ trào. Được chưa? Ôi hay quá. Hay quá. Ôi.